Con ơi, đất rộng trời cao, xó làm sao được công nào mẹ hiền. Nhớ chín chữ cũ nào khó nhọc, phụ mười ân nhi, phụ mười ân nhi tất giả khôn nhi phai. Mẹ mới có thai, kể từ một ân thì con ơi, mẹ mới có thai. Âm dương là âm dương nhị khí, nào ai biết gì ở trong lòng thì con ơi, luống những sầu bi, ruột gan chua xót lỗi khi vơi đầy. Sang đến hai ân thì con ơi, mẹ chịu bay chày. Sang đến hai ân thì con ơi, mẹ chịu bay chày. Kiêu mang là kiêu mang, 9 tháng ở 10 ngày thai sinh, kể từ vách đất lều tranh lắng mưa đùm bọc rách nành mẹ luôn. Nhưng trở che lúc ra đời thì con ơi, cất tiếng oè oè. Cất tiếng oè oè trong lòng là chừng đây mẹ kể những vỗ về lâng niu. Sang đến ba ân thì con ơi, ngọn gió hắt hiu, thân gầy sữa cạn, mẹ chắt chiu mỏi mòn, dài dòng thời bú mớm nuôi con. Bu mớm nuôi con đi, bốn ân là chừng đây mẹ kể, chợ thôn đi về, kể từ hạt gạo đồng kê, táo tần là khi khuya sớm, lúc nò bề rau cháo con ăn. Sang đến năm ân thì con ơi, đầm ấm chiếu chăn. Sang đến năm ân thì con ơi, đầm ấm chiếu chăn, chỗ ướt mẹ nằm, chỗ ráo mẹ lăng niu. Mẹ tính từng ngày mong cho con lớn con khôn, âu lo mấy độ mỏi mòn hôm mai. Sáu ân thì con ơi, mẹ kể canh dài. Sáu ân nhi nay mẹ kể canh nhi dài, khi con chốc lỡ đàn xài, thời mẹ nuông những ủ ê. Bốn phường mưa gió lão lê, thuộc thang thời bú mơm, bộn bề mẹ âu lo. Bảy ân nhi con tập nãy tập bò, đầu giáng thời cuối nãy khúc khỉu sông hồ, giả héo khôn vời.
chăm chút không rời. Tam ân thì con ơi chăm chút không rời, lửa tình theo tình dậy nên người đoan phương. Chín ân thì con ơi tách ổ ra ràng, học văn này học lễ chiếm bảng vàng cành son mẹ lo về gia thất cho con. Mẹ lo bề gia thất cho con, nên chồng thời nên vợ vẹn tròn nửa đôi. Mười ân nay đã kể rạch ròi, ấm dương nay cách biệt con thời có hay. Đêm dài gang tấc nghi